Trong thế giới của loài sư tử, không phải mọi cái ôm đều mang ý nghĩa yêu thương. Sư tử đực, kẻ được gọi là vua đồng cỏ, dường như lạnh lùng với chính con của mình. Nhưng lý do lại nằm sâu trong bản năng sinh tồn. Nếu bạn muốn biết, hãy xem hết video nhé. Khi sư tử con lớn lên, bản năng tự nhiên buộc chúng phải chứng minh sức mạnh. Chúng sẽ thách thức cha mình để giành lấy lãnh thổ, bầy đàn và quyền giao phối. Đó là vòng lặp không thể tránh khỏi, nơi kẻ mạnh tồn tại, kẻ yếu rời đi. Sư tử được hiểu rõ điều đó nên chúng giữ khoảng cách. Không phải vì vô tâm mà vì trong thế giới hoang dã, tình thương cũng có giới hạn. Đôi khi, để bảo vệ trật tự của tự nhiên, cha phải chấp nhận mất đi con của mình.